thành nhiều nồi lửa. Nó vẹn tròn như hạnh phúc lứa đôi. Tình yêu được nhân lên, xài hòa kết trái trong từ khách. Và bên chặt theo thời gian, là con ở sự nhường nhịn, chiếc con sẻ bùi, tầm đầu, ý phẩu. Huy đường rót rượu hồng. Cùng nhau tay trong tay sắp trả đầy những giọt sơ bay trên tháp đi, tượng trưng cho tình cảm của hai bạn qua bao tháng ngày vô đắp. Hôm nay đã được hòa kết trái nên vợ nên chồng, và từ đây hai bạn sẽ như chim liên cánh, như cây liên cành, và cùng dắt dìu nhau đi suốt đoạn đường còn lại, đắng cay cùng sớt, ngọt bùi cùng chia. Và để chúc phúc cho cô dâu chú rể, chúng tôi xin mời toàn thể quý vị hãy dành những tràng pháo tay thân nồng nhiệt để chúc mừng cho tình yêu tuyệt vời này. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Và giờ đây sẽ là những lời chúc mừng đầu tiên trên thế đài. Xin mời các bạn đến với chúng ta cùng mời lên đại diện hai gia đình của cô dâu chú rể. Hôm nay